Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, sau khi Tiêu Viêm đi khỏi Gia Mã Đế Quốc, anh ấy đã gặp không ít những thiên tài về mặt tu luyện. Cứ mỗi nơi anh ấy đi qua, đám thiên tài trẻ tuổi lại xuất hiện tầng tầng lớp lớp. Hầu như ai cũng có cho mình thiên phú dị bẩm. Thế nhưng cũng có người chẳng cần thiên phú dị bẩm, họ chỉ cần có huyết mạch cường đại thì việc tu luyện đã khác xa người thường. Điển hình như Tử Nghiên, ham ăn mải chơi, ấy vậy mà chiến lược cùng cảnh giới cứ thế tăng ầm ầm, khiến người ta cũng phải khóc thét. Hay như Tiêu Viêm, có thể nói dù cho anh ấy là nhân vật chính, liên tục gặp được kỳ ngộ, cùng với đó là chăm chỉ tu luyện, cắn nuốt dị hỏa, nâng cấp được công pháp phần quyết đột phá sức mạnh một cách nhanh chóng. Thế nhưng cho dù được boost sức mạnh, hắn vẫn phải chịu vô vàn đau đớn cùng khó khăn, bên cạnh đó là những trận chiến thập tử nhất sinh mới có thể đột phá. Có thể nói, quá trình thăng tiến của Tiêu Viêm có giai đoạn rõ ràng, không phải tự nhiên mà thăng lên vài cấp. So với những nhân vật sau đây, Tiêu Viêm cũng chỉ được xếp ở top 6 trong những kẻ có tốc độ tu luyện bá đạo nhất mà thôi. Vậy thì 5 cái tên xếp trên Tiêu Viêm là những ai các bạn nhỉ? Thiên phú của họ thế nào? Vậy thì ở video này, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Đầu tiên, trong những người trẻ tuổi mà có tốc độ thăng tiến nhanh nhất, có lẽ phải kể đến cái tên Tiểu Y Tiên, ách nan độc nữ nổi danh thiên hạ. Sở dĩ Tiểu Y Tiên có thể tu luyện nhanh chóng như vậy cũng là bởi vì cô ấy có thể chất là ách nan độc thể trời sinh hiếm gặp. Cô không giống như người thường phải tu luyện rất vất vả và trải qua gian nan. Tiểu Y Tiên lại chỉ cần hấp thu kịch độc là sức mạnh của nàng sẽ tăng lên theo cấp số nhân. Lần đầu trở lại, Tiểu Y Tiên đã ở cảnh giới đấu tông. Sau đó, khi nàng luyện hóa một viên độc đan là thực lực đã nhảy vọt tới tam tinh đấu tôn. Ngay cả Tiêu Viêm sau khi trợ giúp cô đột phá cũng phải lắc đầu ngao ngán với màn thăng cấp kinh người này. Quả là bá đạo quá rồi đúng không nào các bạn? Tiếp theo, sau Tiểu Y Tiên còn có một nữ nhân sở hữu sắc đẹp cùng thiên phú chẳng kém gì nàng, đó chính là Thanh Lân. Với người này, cô sở hữu thiên phú chính là Bích Xà Tam Hoa Đồng, khắc tinh của xà tộc ma thú. Chỉ cần nhìn vào mắt của xà hình ma thú, nàng có thể điều khiển được linh hồn người đó theo ý muốn. Cứ thế, thực lực của kẻ bị điều khiển sẽ dần chuyển hóa cho nàng, giúp nàng ngày càng mạnh lên. Cũng chỉ trong khoảng 10 năm, từ ngày xa cách Tiêu Viêm, từ một cô nhóc vô danh, nàng đã ngày càng trở nên mạnh mẽ và tấn cấp đấu tôn mà chẳng phải tu luyện khắc khổ hay chiến đấu liên miên. Với nàng, chỉ cần nằm im thì thực lực cũng mạnh lên theo thời gian. Có thể nói, thiên phú này, cho dù là các cường giả đỉnh cao cũng phải thèm khát đúng không nào các bạn? Và tiếp theo, sau Thanh Lân còn có một người sở hữu thiên phú tu luyện còn khủng khiếp hơn, đó chính là Huân Nhi, người mang trong mình huyết mạch cổ tộc mạnh mẽ. Với Huân Nhi, cũng chẳng cần liều mạng chiến đấu, cũng chẳng cần khổ tu, chỉ cần hàng ngày rong chơi, tu vi của nàng vẫn bỏ xa Tiêu Viêm, ngay từ khi bắt đầu mặc cho Tiêu Viêm có miệt mài khổ luyện và chiến đấu gian khổ. Phải tận cho đến khi Tiêu Viêm đột phá tới đấu thánh, khoảng cách giữa hai người mới có sự cách biệt. Thiên phú kinh người này phải nói cũng quá kinh người rồi đúng không bạn? Tuổi trẻ tài cao, đúng là ai cũng phải thèm khát. Và không chỉ có Huân Nhi, sau đây mình xin giới thiệu tới các bạn một người nữa, thiên phú cũng chẳng kém cạnh, thậm chí còn nhỉnh hơn, đó chính là Tử Nghiên, Long Hoàng đời tiếp theo của Thái Hư Cổ Long tộc. Kể từ khi xuất hiện đến bây giờ, chúng ta cũng chẳng thấy cô nhóc tu luyện tí nào, suốt ngày ăn no rồi lại ngủ kỹ, ấy thế mà tốc độ tu luyện cứ tăng vèo vèo. Thậm chí, ngay cả Tiêu Viêm lúc đầu gặp cô nhóc, thực lực của hắn cũng không bằng, phải rất nỗ lực hắn mới vượt qua được cô nhóc một chút. Và tất nhiên, lý do khiến cho thực lực của Tử Nghiên tăng lên nhanh chóng và không dừng lại như vậy cũng bởi huyết mạch của nàng tới từ Thái Hư Cổ Long tộc, tộc ma thú đỉnh cao và mạnh nhất giới ma thú viễn cổ. Thậm chí, sau khi bà nội nhỏ kia hấp thu hoàn toàn Long Hoàng căn nguyên quả, nàng cũng như lột xác và thay da đổi thịt, trở thành Long Hoàng chân chính. Thực lực lúc trước khi chưa hấp thu chưa thể xác định rõ ràng, nhưng cũng tầm cửu tinh đấu tông đỉnh phong. Ấy thế mà sau khi lột xác, cô nàng đã gia tăng vài cấp bậc đạt tới ngũ tinh đấu thánh. Đến khi Tiêu Viêm biết được chuyện này, hắn cũng chỉ có thể trợn mắt há mồm vì kinh ngạc mà thôi. Thiên phú tu luyện kiểu như thế này, thậm chí là ai cũng phải thèm nhỏ dãi. Thật là quá đáng rồi đúng không các bạn? Ăn no ngủ kỹ, bố làm to thế là tự nhiên mạnh. Trả bù cho anh Viêm tu luyện với đoạt cơ duyên, muốn rớt cả tính mạng mới lên được đấu thánh đúng không nào các bạn? Thế nhưng, chưa hết đâu các bạn ơi, Tử Nghiên mặc dù thiên phú tu luyện kinh người là vậy, ấy thế mà cũng chưa ăn thua gì với cái tên cuối cùng này đâu. Dừng video lại một chút, các bạn đoán xem ai có thiên phú tu luyện còn kinh người hơn Tử Nghiên nhỉ? Mình bật mí nhé, cô nhóc này hiện tại còn chưa chào đời nữa cơ. Và không phải ai khác, đó chính là Tiêu Tiêu, cô con gái yêu của Mỹ Độ Toa và Tiêu Viêm. Kể từ khi chào đời, Tiêu Tiêu đã có được thực lực đấu tông, chẳng cần tu luyện cũng chẳng cần kỳ ngộ, lại càng không phải tìm kiếm cơ duyên, chỉ ăn rồi chơi, ấy thế mà cô nhóc cứ thế mạnh lên từng ngày. Ngoài ra, cô nhóc còn thừa hưởng được thiên phú luyện dược của Tiêu Viêm kết hợp với huyết mạch có khả năng chiến đấu mạnh mẽ của Mỹ Độ Toa. Chính vì thế, ngay khi Tiêu Viêm tấn thăng đấu đế, Tiêu Tiêu đã chính thức thăng cấp nhảy vọt lên bát lên đấu thánh, chỉ dựa vào một điều duy nhất, đó là dựa vào huyết mạch đấu đế. Có thể nói, toàn bộ lão quái trên đại lục đấu khi nếu như biết được chuyện này đều phải ngã ngửa bò lăn bò xoay, cay đến không nói gì được đúng không nào các bạn? Không thể tin được, vận khí của Tiêu Tiêu lại kinh khủng đến vậy. Đúng là thông minh tốt số không bằng bố làm to đúng không các bạn?
Các bạn thấy 5 cái tên trên có đúng hay không? Còn ai có thiên phú tu luyện kinh người hơn nữa các bạn nhỉ? Comment ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé. Nhớ theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để tìm hiểu thêm nhiều thông tin hữu ích hơn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!